Có tôi lại thế nào? Cái bông này. Cảm ơn nhé. Cháu ơi. Mama. Ôi
Bên bao nhiêu ra? 60 à? Cá kia bây giờ 70 rồi. Đây. Cá này bán bao nhiêu quá? Cá kia bây giờ 70 á. Hôm trước thì 60 thôi. Nhưng mà bây giờ không có 60 rồi. Cá này cá hồ hay cá ruộng cá? Lấy cá ao bà lấy ao à? Áo tuôn nữa thì để à? Tuôn này to tuôn. Con này. Cá này con này. Con gì lấy? Cơ không? Con đá. Ê, con đá như nào? Cái này 8 lạng. Thế nào? Cái này ở nhà 8 lạng nha. Ôi, con 8 lạng à? Cái bùng lắm này á, to có ăn. Tình trạng 15 nghìn nữa. Một nghìn mình không lấy đâu mà. Cảm ơn nhé. Giá là đâu 10 nghìn. 50 nghìn. Bao nhiêu một thằng hay không có cá thịt nó cá thang nó có trong tuôn mà đó nó đó. Thì hai cái này cũng là 10 đi. Thì hai con. Ở trên cả cái mà hổ đó. Không biết mà cũng không bao nhiêu. Không biết không? Con cái này đó. Con thôi. Một con tư bao nhiêu này? Tôi khảo thì là con không biết cái thứ. Con bao nhiêu cháu là. Em bé nhá, bà chị Hà nhá. 5 lạng ạ. Không à. Có làm bao nhiêu gì? Có làm món gì rồi. Lấy con của bà bé này nhé. Ốc này bảo 10 nghìn một thôi. Lấy đi chị 5 nghìn cân cũng được. Còn bé kia. Em chưa rửa thôi, không thì nó vẫn được. Con bé. Anh ơi. Chị hơi ai ơi. Nuôi được con này á? Không này, cái này là chắc là nó có tự nhiên này, không được thả đâu. Lâu để Lâu ấy. Không mà mình phải thả hôm nay mình phải có ấy. kêu một con dây. Đang kêu một con dây. Thêm một bộ ra là biết. Bây giờ chị cái túi lấy cái
giờ thì bao nhiêu bao giờ thì bao nhiêu tiền này bán không bao giờ làm được làm lại để đi mới chết thôi em mấy cá kéo là cá rắn cá
มาăn đó em à đi đó đây ăn đó đây ngon đấy à nè à đấy có đen ăn xong rồi này nhà bạn Đất quê giá có tổ.
Cũng ăn được. Để tôi nói đi thôi. Cái xe. Ở đây. Có cá hộp. Quả này mới ngon. Tránh thế nó mới ngon á. Làm gì? Xanh thôi nhưng mà lòng vẫn còn nước mà. Còn nước là ngon đấy. Cái này Cô lấy quả nào? tôi lấy 3 quả. Tôi thích ăn từ chua tí. Chua. Cảm ơn nhé. Sáng sớm nó hé. Không hé đâu. Anh không ăn tiền lẻ hay lại một quả đi. Ini 4 quả. Quả. Bưởi ngon à? Bao nhiêu một quả? 5.000 một quả. Lấy hết cho đấy à? Nhiều rau cải quá. Ăn rau cải không? Đi phải máy móc chứ máy đi của nó đi. Quần này á.
50. Cái này cùng một cây à? Nhưng mà cái này không đắng. Thấy nó nặng. Cái này không đắng. Cháu ăn này cây khác à? Cái này cây bưởi diễn. Cái này là với cái này là cùng một cây. Vâng. Cùng một cây. Để 5 2 quả. Quá mày. Nhưng mà ở trong Ăn rồi có mỗi ai như bà nào bán được kia cô lấy mấy quả đi ăn một ngày hết. Cái này để càng nhà ăn càng ngon. Đúng quả ngọt này càng ngon. Đúng ngon à mày với cái đúng ngon hơn. Cô lấy 2 quả này. 2 quả là 10.000 này. 2 quả 5.000. Xào 5.000. mơ hết. Ăn ngon mà cô lại Chắc bây giờ có tổ tí này đã không cân thôi là nói ta nói tới ao nói có cái giữa giá nhau là đá cái này có cái la chẳng hại chốt cài đây. Ít sao lắm. Alo. Đó. Đó. Phương Mai đi lên đi. Cái này to này có ăn cái mà cho túi đây ba quả 10.000. Cái này đố em là vừa lấy hoa cho em là bên này. Mấy bạn cái này là Thái Lan. Làm á. Thái Lan. Ngon này ăn trước tại nha. Rồi cho bố họ ăn. Hôm đấy sinh nhật em ăn rồi cái lẩu ra. Thế mà bước xuống đá. Kia sẽ có hả? cái gì đó